nguội nguội. Ngon. Xin chào các bạn đang đến với Phượt TV và chúng ta đang có mặt tại Đà Lạt. Tối nay thì Phượt TV sẽ dẫn các bạn đi ăn bánh tráng nướng Pizza Đà Lạt. Một cái quán vừa quen vừa lạ ở Đà Lạt nha. Đây. Ngon quá. Chị làm quá điêu luyện luôn, quá đều tay luôn. Chị làm nghề này lâu chưa chị? 9 năm nè. 9 năm rồi hả? Để điêu luyện cho chị thì mỗi ngày chị nướng không bao nhiêu cái bánh thì nó điêu luyện cho ngày hôm nay chị? Nhắc nhiều lắm. Hên xui lắm, ngày này ngày kia à. Dạ. Đây là tháng 11, chị thấy tháng này thì khách đều không chị? Không, vắng lắm. Bánh hả? Trời mưa quá chẳng ai lên mấy. Tháng sau Như một cái này thì còn mất bao lâu là mình sẽ nướng xong chị? hơn 1 phút. Hơn một phút. Ngày bánh khách thì một ngày chị có làm bao nhiêu cái bánh? Chị chả đếm đâu, cứ hết nồi hành thì nghỉ. Đây anh ơi. Hết nồi hành hay hết bánh hay hết trứng chị? Trời, hết nồi hành thôi chứ hết bánh hết trứng sao hết được. Dạ. Chị mô tả em là mình có những cái bước như thế nào để làm nên một cái bánh tráng như thế này không chị? Đây, bỏ hành vô, Đó, hành vô. bỏ xúc xích đồ vô, bỏ phô mai vô, đập cái trứng vô, quậy nó lên. Dạ. Nhìn hấp dẫn quá chị. Nay là mình đúc bằng trứng gà thôi chứ không có còn trứng cút nữa ha chị? Không, làm trứng cút lâu lắm. Dạ. Chị rắc cái gì để lên đó chị? Khô bò xay. Như cái tay chị xoay thì nó có nóng không chị? Có, Nóng lắm hả? nóng chứ, nóng là riết để cho quen. Làm cái bao tay cách nhiệt cho nó Không khỏe. được, không được, không được. Không cầm nắm được. À, nó cứng quá hả chị? Mà phí nữa. Mang về nữa. Của bé đằng trước. Chờ cho nó nguội nguội xíu rồi mà. Vừa đi vừa ăn hay là mang về mới ăn em? Xì tương luôn không? Có tương ớt với sốt me. Anh xịt cho một miếng sốt me gấp đôi là. Dùng tay chị quá điêu luyện luôn. 25. Sao mình phải cho cái cán nó liên tục như vậy, mình không để một chỗ chị nhỉ? Để chỗ nó cháy mất. Dạ. Tán ra nó đều nữa, nó ra khỏi vô hết mấy cái viền này này. Dạ. Cho khỏi bị mềm viền. Xịt vào thêm một tí ớt nữa anh. Khỏi hả? Anh ơi gấp lại cho. Rồi chị làm cái mới nha. Chào con.
tới rồi. Cảm ơn anh. Wow. Bánh tráng nướng nha các bạn. Ngon quá. Sẽ thưởng thức cùng tương ớt. Rồi. Thử một cái nè. Ủa, cái này mình phải tự cắt hả? Rồi mình cắt ra cho mấy bạn. Nghe tiếng nè. Đã lắm luôn á. Bây giờ mình làm một cái thử thách nhỏ nhỏ là ăn 1/4 cái cùng lúc luôn. Chắc ăn không hết. Wow. Quá ngon. Ngon quá. Thơm quá. Nấm giòn, ngon. Ngon. Cắt một cái bánh pizza Đà Lạt hay còn gọi là bánh tráng nướng nha. Không thể thiếu tương ớt nha các bạn. Rồi, chúng ta chấm nha. Rồi, em nè. Ngon lắm các bạn ạ. Là một cú siêu to khổng lồ nha các bạn. Ngon. Ngon lắm.